Đây là hàng xóm của chúng ta, đất nước Lào. Đất nước có biệt danh là đất nước triệu voi. Nếu quả thực Lào có triệu con voi thì có lẽ đi đâu ở Lào cũng gặp voi. Nhưng sự thật bây giờ nước Lào còn chưa đầy 1.000 con voi. Xong, tại sao họ lại có biệt danh này? Để hiểu về biệt danh này của nước Lào, chúng ta cần phải quay ngược thời gian vào giữa thế kỷ 14, khi vua Phà Ngùm, một lãnh đạo tài ba và khát vọng lớn, đã thống nhất các bộ lạc Lào rải rác dọc sông Mekong và vùng cao nguyên. Ông đặt tên vương quốc là Lan Sang, nghĩa là đất nước triệu voi. Trong tiếng Lào, Lan là triệu và Sang là voi. Một cái tên gợi hình ảnh của hàng ngàn, hàng vạn, hàng triệu con voi hùng dũng tung hoành trên những cánh rừng bạt ngàn. Nhưng tại sao lại là voi, không phải là trâu, là bò hay là một con gì khác? Quay lại nước Lào thời điểm đó, đó là một vùng đất phủ đầy rừng nhiệt đới xanh mướt trải dài từ cao nguyên Bolaven, nơi đất đỏ Ba Gian nuôi dưỡng cây cối tùm, đến những dãy núi ở phía đông, nơi sương mù bao phủ những đỉnh cao. Dòng sông Mekong uốn lượn như mạch máu, mang nước và sự sống đến những vùng đồng bằng trù phú. Đây là thiên đường của voi châu Á, loài voi nhỏ hơn so với voi châu Phi, nhưng mạnh mẽ, thông minh và gắn bó với con người như một người bạn. Không ai đếm chính xác có bao nhiêu con voi thời đó, nhưng các nhà sử học ước tính là hàng chục ngàn con voi hoang dã đã sinh sống trong các khu rừng của nước Lào, chưa kể hàng ngàn con voi được thuần hóa. Voi là biểu tượng của sức mạnh và trí tuệ trong văn hóa Phật giáo, tôn giáo chủ đạo của Lào. Chúng là xe tăng của chiến tranh cổ đại, trong các cuộc chiến với Xiêm, tức Thái Lan ngày nay, hay là Đại Việt. Voi chiến được trang bị giáp da, đôi khi gắn lưỡi dao vào ngà, chở những chiến binh lao vào trận địa. Trong lịch sử, vua Setharidat vào thế kỷ 16 từng cưỡi voi trắng, loài voi hiếm và thiêng liêng, dẫn quân đánh bại quân Xiêm và làm rạng danh Lan Sang. Ngoài chiến tranh, voi còn là máy kéo trong đời sống. Chúng kéo những khố gỗ lớn qua rừng sâu, giúp người dân khai phá đất đai, xây dựng kinh đô Luông Pha Bang với những ngôi chùa gỗ tinh xảo. Trong lễ hội, voi được trang trí bằng vải lụa thêu hoa, bước đi uy nghi giữa tiếng trống và tiếng chuông chùa. Với người Lào, voi không chỉ là sức mạnh vật chất mà là linh hồn của đất nước, một biểu tượng thiêng liêng và gần gũi. Vậy là cái tên triệu voi không chỉ nói về số lượng, mà số lượng thì cũng chưa chính xác, bởi vì làm gì có đến triệu con voi, mà là cách người Lào tôn vinh sự giàu có của thiên nhiên và sức mạnh của đất nước. Đó là thời kỳ hoàng kim, khi voi và người sống hòa hợp trong một đất nước Lào xanh ngát. Nhưng như mọi câu chuyện đẹp, thời kỳ ấy không kéo dài mãi mãi. Bây giờ, hãy nhìn vào bản đồ của Lào. Đây là quốc gia nội lục, tức là quốc gia không giáp biển duy nhất ở Đông Nam Á. Không có biển, nằm kẹp giữa Việt Nam, Thái Lan, Campuchia, Myanmar và Trung Quốc. Với diện tích bằng 2/3 Việt Nam và hơn 70% lãnh thổ là rừng và núi. Đây chính là môi trường lý tưởng cho voi châu Á. Voi vẫn thích rừng rậm rạp, cây cối tùm cung cấp thức ăn. Một ngày một con voi ăn đến khoảng 1,5 tạ cho đến 2 tạ lá, cỏ, vỏ cây. Thậm chí những con ăn khỏe còn ăn nhiều hơn. Những con suối nhỏ và đầm lầy trong rừng là nơi chúng tắm mát chơi đùa. Lào với khí hậu nhiệt đới ẩm và địa hình đa dạng từng là những ngôi nhà hoàn hảo cho chúng. Nhưng địa lý không chỉ là vẻ đẹp tự nhiên mà còn là câu chuyện về sự thay đổi. Đến thế kỷ 19, thực dân Pháp đặt chân đến Đông Dương, biến Lào thành thuộc địa. Họ thấy rừng Lào không chỉ là nơi có voi mà còn là kho vàng xanh. Nào là gỗ mun, nào là gỗ hồng sắc, nào là gỗ cẩm lai, những loại gỗ quý giá trên thị trường thế giới. Voi vốn đã quen kéo gỗ cho dân làng trong những công việc nhỏ, giờ lại bị khai thác nặng nề. Những con voi nhà được huấn luyện thành công nhân lâm nghiệp, ngày đêm kéo những thân gỗ qua rừng sâu, qua đèo dốc để phục vụ ngành công nghiệp xuất khẩu gỗ. Công việc này khắc nghiệt hơn nhiều so với trước đây. Một con voi có thể kéo hàng tấn gỗ mỗi ngày, nhưng cái giá là những vết thương trên da, những ngày làm việc không nghỉ ngơi dưới cái nóng của rừng nhiệt đới. Nhiều con voi kiệt sức, gãy chân hoặc chết vì tai nạn khi gỗ lăn xuống dốc. Người Pháp không chỉ lấy gỗ mà còn lấy đi sự tự do của những con voi, biến chúng từ bạn đồng hành trở thành công cụ để khai thác thổ địa. Rồi đến thế kỷ 20, sau chiến tranh là hiện đại hóa. Chiến tranh với bom đạn Mỹ rải xuống đã tàn phá những khu rừng nơi những chú voi sinh sống. Những cánh rừng ở cao nguyên Xiêm Khoảng hay vùng Đông Bắc bị biến thành đất trồng, đầy hố bom. Sau chiến tranh, dân số Lào tăng vọt, từ 2 triệu người giữa thế kỷ 20 lên hơn 7 triệu người như bây giờ. Người dân cần đất để trồng lúa, ngô, cao su, cà phê, thế là rừng bị chặt phá không thương tiếc. Từ những cánh rừng bạt ngàn chiếm 70% diện tích Lào vào giữa thế kỷ 20, đến nay chỉ còn khoảng 40%. Voi mất nhà, mất thức ăn, bị đẩy vào những góc rừng nhỏ hẹp còn sót lại. Một đàn voi từng thong dong bước qua rừng sâu hàng chục km mỗi ngày để tìm thức ăn, giờ sẽ phải chen chúc ở những khu vực chỉ bằng một phần nhỏ lãnh thổ cũ. Khi rừng biến thành đồn điền cao su hay đồng lúa,
voi buộc phải xâm phạm đất nông nghiệp, dẫm nát mùa màng. Người dân vì bảo vệ cuộc sống, coi voi là kẻ phá hoại, đặt bẫy hoặc xua đuổi chúng. Thiên đường của voi dần tan biến, chỉ còn lại những mảnh rừng rải rác giữa những vết sẹo của sự phát triển. Song song với voi hoang dã, voi nhà có một câu chuyện riêng, đan xen giữa vinh quang và khổ đau. Từ hàng ngàn năm trước, người Lào đã thuần hóa voi, một kỹ năng được truyền qua nhiều thế hệ. Những người quản tượng không chỉ là những người huấn luyện mà là bạn, là anh em của voi. Họ sống cùng voi, ngủ cạnh chúng bên đống lửa, chăm sóc chúng như thành viên gia đình. Voi nhà làm đủ mọi việc, kéo gỗ, chở người qua sông và tham gia cả lễ hội. Ở Luông Pha Bang thời xưa, trong lễ rước Bun Ốc Phan Sa, lễ kết thúc mùa an cư của Phật giáo, voi được trang trí lộng lẫy bằng vải thêu vàng, hoa tươi cài trên đầu, bước đi chậm rãi giữa tiếng trống và tiếng cầu kinh. Ở tỉnh Soyaburi, voi còn múa trong các lễ hội, nâng voi chào khán giả, khiến trẻ con reo hò thích thú. Voi nhà không chỉ là sức lao động mà là niềm tự hào của cả buôn làng. Nhưng đến thế kỷ 19-20, vai trò của voi đã thay đổi. Như đã nói, thực dân Pháp đã khai thác voi. Và sau khi Lào độc lập, nghề khai thác gỗ vẫn tiếp tục phát triển, nhưng đến cuối thế kỷ 20, máy móc hiện đại như là xe tải, máy cưa xuất hiện, voi nhà dần mất việc. Nhiều con voi được đưa vào ngành du lịch, chở khách tham quan ở Luông Pha Bang, Van Vieng hay là Siaburi. Nhưng không phải con voi nào cũng may mắn. Những con già yếu không còn sức lao động thường bị bỏ rơi hoặc bán qua biên giới Thái Lan, Trung Quốc để làm việc tiếp hoặc bị giết lấy ngà, lấy da. Từ biểu tượng của vinh quang, voi nhà giờ mang một số phận buồn, đó là lao động khổ sai rồi bị lãng quên khi không còn hữu dụng. Vậy sau những biến cố lịch sử ấy, Lào hiện có bao nhiêu con voi? Theo số liệu gần đây nhất, tổng cộng chỉ còn khoảng 700 đến 800 con voi, trong đó một nửa sống hoang dã và một nửa là những con được nuôi nhốt. Từ triệu voi ngày xưa, giờ chỉ còn vài trăm, một con số nhỏ bé đến xót xa. Tại sao lại như vậy? Ngoài mất môi trường sống và xung đột với con người, voi Lào phải đối mặt với nạn săn trộm. Dù voi châu Á có ngà nhỏ hơn voi châu Phi, nhưng chúng vẫn là mục tiêu của thị trường chợ đen. Ngà voi bị biến thành đồ trang sức, da voi cũng được sử dụng. Xương voi đôi khi bị biến thành thuốc, dù khoa học đã chứng minh chúng không có giá trị y học. Voi hoang dã chết dần, còn voi nhà thì không sinh sản đủ để bù đắp. Một con voi cái mang thai tới 22 tháng, lâu nhất trong các loài thú ở trên cạn, và chỉ đẻ một con. Nuôi con non đến trưởng thành mất 15 đến 20 năm, quá chậm để duy trì số lượng. Xung đột vào voi và người cũng là vấn đề lớn. Ở tỉnh Slavan hay là Champasak, voi hoang dã thường xuyên dẫm nát ruộng lúa, phá hoại mùa màng. Nông dân dù có yêu voi đến đâu cũng phải bảo vệ cuộc sống của mình bằng bẫy hoặc súng săn. Một con voi chết không chỉ mất đi một sinh vật mà mất đi một phần ký ức của triệu voi. Rừng không còn đủ rộng, con người ngày càng lấn tới và voi dù mạnh mẽ cũng không thể chống lại sự thay đổi của thời đại. Nhưng không phải tất cả đều tuyệt vọng. Người Lào và các tổ chức quốc tế đang nỗ lực để cứu voi. Ở Sayaburi, trung tâm bảo tồn voi được thành lập từ năm 2011, là nơi voi nhà bị bỏ rơi được chăm sóc, sống những năm cuối đời trong yên bình. Họ không chỉ nuôi voi mà còn huấn luyện chúng để làm việc nhẹ nhàng trong rừng và tránh lao động nặng. Những dự án tái thả voi hoang cũng được thử nghiệm ở các khu bảo tồn, dù khó khăn vì rừng đã thu hẹp. Lễ hội voi hàng năm ở Sayaburi không chỉ là lễ hội vui chơi. Hơn 60 con voi được trang trí rực rỡ, diễu hành qua phố, tham gia những trò chơi như là kéo co, vẽ tranh bằng vòi. Đó là một cách để nhắc nhở rằng voi vẫn là trái tim của Lào. Các nhà sư cũng tham gia tổ chức lễ cầu an cho voi như cách gìn giữ mối dây tâm linh giữa voi và người. Những nỗ lực này dù nhỏ nhưng vẫn là những tia sáng trong hành trình bảo vệ biểu tượng của đất nước triệu voi. Như vậy, từ hàng chục ngàn con voi tung hoành trong rừng sâu ngày xưa, dù không đến 1 triệu con như biệt danh, Lào giờ chỉ còn lại chưa đầy 1.000 con voi, một sự suy giảm đáng buồn nhưng có thể lý giải. Đất nước triệu voi không còn là thực tại mà là ký ức về một thời vàng son khi voi và người sống hòa hợp trong thiên nhiên trù phú. Địa lý thay đổi với rừng bị thu hẹp, lịch sử chuyển mình qua chiến tranh và phát triển, và voi, biểu tượng của Lào, trở thành lời cảnh tỉnh về cái giá của hiện đại hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.